Vì sao Khánh Vân dừng chân ở top 21 Hoa hậu Hoàn Vũ? Khánh Vân cải thiện nhiều kỹ năng khi tham gia cuộc thi Hoa hậu Hoàn Vũ. Song, cô vẫn chưa may mắn đạt thành tích cao. Khánh Vân kết thúc hành trình Hoa hậu Hoàn Vũ 2020 với thành tích top 21 chung cuộc. Cô là thí sinh nhận được lượt bình chọn cao nhất. Kết quả này nhìn chung không bất ngờ, bởi dàn thí sinh Miss Universe năm nay được đánh giá mạnh. Trước chung kết, các chuyên trang sắc đẹp cũng dự đoán Khánh Vân là nhân tố tiềm năng nhưng khó ghi tên vào top 10. Màn diễn bikini ở chung kết ảnh hưởng đến kết quả của Khánh Vân. Sau khi theo dõi đêm thi chung kết, không ít ý kiến cho rằng màn cắt toát của Khánh Vân không ấn tượng bằng vòng bán kết. Cô vẫn trình diễn ổn định nhưng thiếu sự bứt phá để tạo điểm nhấn. Đây được cho là một trong những lý do khiến đại diện Việt Nam trượt top 10. Song, theo nhận định của giới chuyên môn trong lĩnh vực sắc đẹp, vòng thi này chỉ đóng vai trò một phần nhỏ. Thông thường, danh sách top 21, top 10, thậm chí top 5 được xác định từ trước, dựa vào cả quá trình tham gia hoạt động, trả lời phỏng vấn kín và thi bán kết. Hình ảnh Khánh Vân ở đêm thi bán kết Miss Universe. Bà Thúy Nga giám đốc điều hành công ty Elite cho hay, chúng ta chỉ được xem hình ảnh của các bạn thí sinh qua truyền hình, qua mạng xã hội mà thôi. Chưa kể, hình ảnh đó liệu có được phản ánh trung thực hay không? Như vậy, nhận xét của chúng ta cũng chỉ mang tính chủ quan. Rất khó để trả lời câu hỏi tại sao Khánh Vân hay cô A, cô B đi thi lại không đạt thứ hạng cao. Chỉ có thể nói là thí sinh Việt Nam chưa đủ thuyết phục được ban giám khảo. Còn lý do chính xác, chỉ ban tổ chức, ban giám khảo cuộc thi ấy biết rõ nhất. Bà Nga cho rằng Khánh Vân đã làm tốt trên hành trình 10 ngày qua, từ hình thể, nhan sắc, đến kỹ năng. Song, bà cũng nhận xét dàn thí sinh Miss Universe năm nay có nhiều ứng viên mạnh. Việc không lựa chọn top theo khu vực khiến tỷ lệ cạnh tranh khó hơn. Trong top 5, có đến 4 gương mặt châu Mỹ Latin. Các bạn ấy có chiều cao, hình thể tự nhiên rất đẹp, gần như áp đảo về độ sexy. Hoa hậu Mexico, Peru đều là những thí sinh dày dặn kinh nghiệm, tham gia nhiều cuộc thi và ứng xử tốt. Kinh nghiệm, vốn sống giúp họ có được sự tự tin trước đám đông. Chuyên gia Phúc Nguyễn, người nắm bản quyền cử thí sinh tham gia cuộc thi Miss EAT, cho rằng top 21 là thành tích đáng mừng cho những cố gắng của đại diện Việt Nam. Nếu Khánh Vân không được yêu quý hoặc không xứng đáng, khán giả sẽ không bình chọn nhiều như vậy. Lý do Vân chỉ dừng ở top 21, ban giám khảo cuộc thi Hoa hậu Hoàn Vũ mới nắm rõ nhất. Tôi được biết năm nay ban tổ chức Miss Universe từng chia sẻ tiêu chí không chỉ nằm ở câu chuyện váy áo nữa. Đương nhiên, sự chuẩn bị chỉn chu thì vẫn luôn tốt và cần thiết. Vậy câu chuyện còn lại nằm ở đâu? Sự tự tin, thể hiện được bản thân nằm ở khả năng ngoại ngữ. Khi bạn nói tốt, bạn mới tự tin thể hiện trước ban giám khảo. Tôi nghĩ đây là điểm chưa mạnh của Khánh Vân. Khi một thí sinh bị hạn chế ở khả năng truyền đạt, ban giám khảo sẽ khó hiểu được cá tính, con người thật của cô ấy. Hờ hen nỉ hệ là màu sắc khác biệt. Đến nay, Hờ hen nỉ hệ vẫn là thí sinh Việt đạt thành tích cao nhất ở đấu trường Miss Universe top 5. Thực tế, Hờ hen nỉ hệ cũng không thành thạo ngoại ngữ. Trên sân khấu Hoa hậu năm 2018, cô từng nói tiếng Anh ấp úng, không rõ ý tứ. Song, theo lý giải của bà Thúy Nga và ông Phúc Nguyễn, Hờ hen nỉ hệ là trường hợp đặc biệt, một nhân tố lạ. Hờ hen nỉ hệ đảm bảo các yếu tố thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Nếu chúng ta cứ ngồi đợi, không biết bao giờ lại tìm được một nhân tố như bạn ấy, bà Nga nêu ý kiến. Bà Thúy Nga và ông Phúc Nguyễn ảnh đánh giá, trường hợp của Hờ hen nỉ hệ lại là câu chuyện khác. Khi chấm thí sinh, tôi tin rằng ban giám khảo chia ra những tiêu chí rõ ràng. Hen nằm trong nhóm có vẻ đẹp lạ, khác biệt, được chú ý và có sức ảnh hưởng. Còn nếu không độc đáo, bạn phải đẹp và có trình độ đáp ứng tiêu chí cuộc thi, chứng tỏ được bản lĩnh. Những thí sinh ở tầm trung thì quá nhiều, vì thế sự lựa chọn sẽ không đến lượt. Theo Phúc Nguyễn, các đấu trường quốc tế, cụ thể là Miss Universe rất chú trọng màu sắc lạ. Hoa hậu Hoàn Vũ 2019 cũng là một cô gái da màu, tóc ngắn cá tính. Chính vì vậy, anh cho rằng một đại diện được cử đi thi thì phải đảm bảo tiêu chí quốc tế. Nếu cứ bám theo tiêu chí sắc đẹp trong nước, ắt hẳn khó thành công. Việt Nam thiếu trung tâm đào tạo hoa hậu chuyên nghiệp. Theo bà Thúy Nga, từ năm 2002, công ty Elite đã bắt đầu mua được bản quyền Miss Earth, rồi đến Miss Universe về Việt Nam. Đây là một chặng đường không ngắn.
nhưng bản chất sự việc là chúng ta thiếu những trung tâm đào tạo thí sinh chuyên nghiệp. Ở các quốc gia khác, thí sinh Hoa hậu được đào tạo từ sớm, kỹ năng ngấm vào máu. Họ gần như hoàn thiện từ lúc tham gia cuộc thi trong nước rồi. Không chỉ ở kỹ năng trình diễn sân khấu, mà còn là cách đi đứng, nói chuyện. Đến khi chuẩn bị đi thi quốc tế, họ chỉ bổ sung, bồi đắp thêm. Còn ở Việt Nam, trong khuôn khổ mỗi cuộc thi, chúng ta thường chọn ra một thí sinh tốt nhất, rồi sau đó mới đào tạo để đi thi quốc tế. Thời gian vài tháng cho đến 1 năm là quá ngắn để hoàn thiện mọi kỹ năng. Bởi có những bạn là tờ giấy trắng khi đi thi, chưa có bất cứ kinh nghiệm nào. Giới chuyên môn cho rằng Việt Nam thiếu trung tâm đào tạo Hoa hậu chuyên nghiệp. Bà Nga cho hay không thể lấy thành tích của một đại diện đạt top 3 hay top 5 để nói vị thế nhan sắc Việt Nam đã thay đổi trên bản đồ thế giới. Đó không phải thành tích bền vững. Chúng ta cần có những trung tâm, kết hợp huấn luyện viên trong nước và nghiên cứu cả giáo trình quốc tế. Bởi khoảng cách giữa Việt Nam và các nước khác ở lĩnh vực này khá lớn. Chuyên nghiệp hóa không chỉ đơn thuần là tổ chức cuộc thi như thế nào, mà phải là có những thí sinh như thế nào. Phúc Nguyễn đồng tình với ý kiến Việt Nam thiếu những trung tâm đào tạo Hoa hậu chuyên nghiệp. Mỗi đơn vị, tổ chức hiện nay hoạt động theo tiêu chí riêng, không thống nhất. Thời gian đào tạo 1-2 năm cho mỗi đại diện đi thi là không đủ. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi video clip. Nếu hay, quý vị hãy chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ kênh càng ngày càng phát triển. Xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều.